Năm 1924, bên bờ Nam sông Mã, thuộc làng Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa ngày nay. Trong lúc đi câu, cụ Nguyễn Văn Nắm phát hiện một gò đất ven sông bị sụt lở. Tưởng rằng mộ phần của ai đó đã bị sóng đánh lộ ra. Cụ liền đến xem và phát hiện bên trong hố đất có nhiều hiện vật bằng đồng và sứ. Nổi bật nhất là một chiếc trống đồng được chế tác tinh xảo, còn gần như nguyên vẹn. Sau khi được mang về bảo quản, chiếc trống đồng nhận được nhiều sự quan tâm của quan lại xa gần. Tuy nhiên, thời gian này nó chưa được gọi là trống đồng Đông Sơn. Những cuộc khai quật tiếp theo được tiến hành từ năm 1924 đến năm 1932 dưới sự chỉ huy của một viên chức người Pháp và cũng là một nhà sưu tầm cổ vật ở Thanh Hóa, L. Pajot. Trong bản báo cáo năm 1929 về các chuyến khai quật kể trên, ông Golobiu, một học giả Pháp thuộc trường Viễn Đông Bắc Cổ, gọi đây là thời đại đồng thau ở Bắc Kỳ và Bắc Trung Kỳ để ám chỉ nền văn hóa khảo cổ mới được khám phá ra này. Mãi đến năm 1934, 10 năm kể từ khi chiếc trống đồng đầu tiên được phát hiện, thuật ngữ văn hóa Đông Sơn mới được nhà khảo cổ học người Áo Hingelden đề xuất lần đầu tiên. Nền văn hóa đồng thau của cha ông ta đã khiến nhiều người kinh ngạc với mức độ tinh xảo. Trống đồng Đông Sơn là một nhạc cụ được dùng trong các nghi lễ quan trọng của người Việt cổ. Trên mặt trống đồng được khắc chạm những hình chìm miêu tả một lễ hội cộng đồng thờ thần mặt trời, biểu tượng tối cao của vạn vật. Bay quanh vòng ngoài mặt trống là một loài chim đang sải cánh bay với chiếc mỏ dài mà người Việt sau này gọi là chim lạc. Trong tập 1 Bộ Lịch sử Cổ đại Việt Nam xuất bản năm 1957, giáo sư Đào Duy Anh, nhà sử học và nghiên cứu văn hóa đã viết: những con chim bay và chim đậu chạm ở mặt trống đồng chính là hình chim lạc Phật tổ. Theo báo Giáo dục Thủ đô, chim lạc có tầm vóc lớn, sải cánh rộng, mỏ dài, chân cao và chiếc mào lớn. Hình chim lạc thường được chạm khắc ở vành lớn trên trống đồng, nổi bật hơn các loài chim khác. Tuy nhiên, chim lạc là loài chim chỉ xuất hiện trên trống đồng Đông Sơn và xuất hiện lần đầu tiên trong nghiên cứu xuất bản vào năm 1955 của giáo sư Đào Duy Anh. Ngoài ra, không có ghi chép nào về chim lạc trong các câu chuyện cổ, sách thần thoại hay ca dao tục ngữ Việt Nam. Theo nhà nghiên cứu Phan Duy Kha, trong lịch sử thành văn của nước ta cũng như trong kho tàng thư tịch cổ của Trung Hoa không tồn tại ghi chép về chim lạc. Vậy chim lạc trên trống đồng Đông Sơn thực chất là loài chim gì và nó có ý nghĩa thế nào với lịch sử dân tộc? Giả thuyết 1. Chim lạc là loài hậu điểu bắt nguồn từ Trung Quốc. Trong cuốn Lịch sử Cổ đại Việt Nam, giáo sư Đào Duy Anh đã viết rằng chim lạc là vật tổ của người Lạc Việt. Vật tổ là một tín ngưỡng thần bí tối cổ mà các nhà nhân loại xã hội học cận đại còn thấy lưu hành ở các xã hội bán khai của Đông Nam Á cũng như ở châu Phi. Từ xa xưa, tín ngưỡng thờ vật tổ đã bắt đầu khi tổ chức xã hội còn là những thị tộc. Thời kỳ này, nhận thức con người còn hoang sơ và khiếp sợ trước sức mạnh của tự nhiên. Bởi vậy, nhiều thị tộc hay bộ lạc xưa đã lấy một con vật nào đó và xem đó là vật tổ của mình. Giáo sư Đào Duy Anh gọi chim lạc là hậu điểu. Đây là một giống chim di trú từ Giang Nam Trung Quốc, bay đến vùng đất mới là miền Bắc nước ta. Theo loài vật tổ, người Lạc Việt đã đến và định cư tại vùng đất này, hình thành nên nước Âu Lạc. Cuốn Lịch sử Cổ đại Việt Nam cũng trích dẫn một số quan điểm của các nhà khảo cổ học khác về hình tượng chim lạc. Nhà khảo cổ học người Pháp Louis Finot cho rằng các hình người hóa trang được chạm khắc trên mặt trống gợi lên hình ảnh của một nhóm thủy thủ chuẩn bị lên đường khám phá những vùng biển xa lạ. Họ làm vậy với niềm hy vọng rằng sự linh thiêng của cách hóa trang sẽ mang lại thuận lợi cho chuyến hành trình. Giống như những con chim diều hâu lớn bay qua biển cả. Nhà khảo cổ học người Nga Viktor Golubiu lại cho rằng các hình người và thuyền trên trống đồng có ý nghĩa biểu tượng của vật tổ. Việc hóa trang khiến con người và thuyền trông giống với vật tổ
mà theo ông, loài vật tổ đó là chim hậu điểu. Tiếp đó, giáo sư Đào Duy Anh đưa ra giả thuyết về loài chim mà ông cho là chim lạc, loài vật tổ của người Lạc Việt như sau. Ở miền bờ biển Phúc Kiến, từ trước cuộc suy vong của nước Việt, có một nhóm Việt tộc làm nghề đánh cá và vượt biển. Hàng năm, theo gió mùa, nhân gió Bắc, họ vượt đến các miền duyên hải ở phương Nam. Trong những cuộc vượt biển hàng năm, họ thường tự sánh mình với loài chim lạc mà hàng năm, đầu mùa lạnh, tức mùa gió Bắc, họ thường thấy cũng đợi ở bờ biển Giang Nam mà bay về Nam. Đồng thời, với cuộc xuất dương của họ, rồi đến mùa nóng, là mùa gió nồm, họ thấy các chim ấy cũng trở lại miền Giang Nam cùng với cuộc hồi hương của họ. Nhờ những cuộc vượt biển cùng loài chim lạc, tâm lý các cư dân Việt tộc dần nảy sinh ý niệm về mối quan hệ vật tổ với loài chim ấy. Ý niệm đó dần phát triển và trở thành biểu tượng của thị tộc. Nên người ta cho rằng những người Việt tộc mang họ Lạc thì vượt biển nên được gọi là Lạc Việt. Cùng một giả thuyết, nhưng trong cuốn Nguồn gốc dân tộc Việt Nam, giáo sư Đào Duy Anh lại thay từ chim lạc thành chim hậu điểu. Đồng thời, ông cũng ghi chú thêm rằng hậu điểu là một loài ngỗng trời. Tuy nhiên, giả thuyết của giáo sư Đào Duy Anh đã vấp phải những ý kiến trái chiều, cho rằng loài chim lạc vật tổ là loài hậu điểu có nguồn gốc từ Trung Quốc. Nhà nghiên cứu thạc sĩ khoa học lịch sử Vương Trung Hiếu cho rằng trong Hán ngữ, từ hậu điểu là từ dùng để gọi những loài chim di trú nói chung, không chỉ cụ thể một loài chim nào. Vậy nên ông cho rằng chim lạc của người Việt không thể là một loài chim xuất phát từ Trung Quốc. Theo Phan Duy Kha, tác giả cuốn sách Lịch sử Việt Nam và sự ngộ nhận, xuất bản năm 2003, cho rằng giả thuyết về nguồn gốc chim lạc bắt nguồn từ Trung Quốc là những điểm vô lý. Trên mặt trống đồng Đông Sơn, bên cạnh hình vẽ chim lạc, còn có hình vẽ của loài động vật khác là hươu. Vậy tại sao chim lạc được xem là loài vật tổ của người Lạc Việt, còn hươu thì không? Bên cạnh đó, ông cũng lập luận rằng nếu tổ tiên người Việt xuất phát từ những vùng biển Giang Nam ở phía đông nam Trung Quốc và di cư bằng đường biển vào miền Bắc Việt Nam, các khu vực đầu tiên có người định cư phải là vùng ven biển. Còn theo giáo sư Đào Duy Anh, sau khi vượt qua biển dài, người Việt cổ lại di chuyển ngược lên sông Hồng để định cư ở vùng Việt Trì, Phú Thọ, rồi từ đó mới tiếp tục tràn xuống đồng bằng. Ông Phan Duy Kha cho rằng điều này không hợp lý. Khi tra từ lạc trong các từ điển Trung Quốc có 7 nghĩa khác nhau, trong đó có 2 nghĩa liên quan đến loài chim là chim cú và huyền điểu. Ông Vương Trung Hiếu chỉ ra rằng dựa vào hình ảnh trên trống đồng Đông Sơn, chim lạc không thể là chim cú, vì chim cú có thân ngắn, chân ngắn và cổ ngắn, trong khi chim lạc trên trống đồng lại có thân, chân và mỏ dài. Xét đến huyền điểu, đây là loài chim thần trong truyền thuyết của nhà Thương và Chu, cũng được coi là biểu tượng tổ tiên của Trung Hoa cổ đại. Vậy một con chim vật tổ của Trung Quốc có thể cùng là loài vật tổ của dân tộc Việt hay không? Về chữ nôm, lạc có nghĩa là chim lạc, được tạo thành từ 2 thành tố Hán tự là điểu, nghĩa là chim, và cát, nghĩa là nhiều, chung chung. Điều này gợi ý rằng chim lạc có thể chỉ là loài chim nói chung. Tuy nhiên, giáo sư Đào Duy Anh đã gọi những con chim trên trống đồng là lạc. Việc viết hoa trên cái đầu đã khiến nhiều người nhầm tưởng đây là một loài chim riêng biệt. Giả thuyết 2, chim lạc là cò trắng, gắn liền với văn hóa lúa nước của dân tộc Việt. Để tìm hiểu về nguồn gốc chim lạc, tác giả Hoàng Văn Chí cho rằng cần hiểu rõ về từ lạc trong tiếng Việt cổ. Việc này sẽ giúp các nhà nghiên cứu có thêm manh mối trong việc tìm kiếm loài chim lạc xuất hiện trên trống đồng. Theo tác giả cuốn Duy Văn Sử Quan, chữ lạc trong Lạc Việt thực chất là một phiên âm từ tiếng Việt cổ sang tiếng Hán. Ông cho rằng sự đa dạng về cách viết và nghĩa của từ lạc trong tiếng Hán cho thấy đây không phải là một chữ Hán thuần túy, mà là kết quả của quá trình phiên âm. Khi phiên âm, người Hán thường sử dụng âm đọc của tiếng gốc để tạo ra chữ Hán tương ứng. Do đó, để hiểu đúng ý nghĩa của chữ lạc, chúng ta cần tìm hiểu âm đọc gốc của tiếng Việt cổ và ngữ cảnh lịch sử lúc bấy giờ, chứ không nên dựa vào nghĩa của chữ lạc trong tiếng Hán hiện đại. Trong trường hợp này, chữ lạc
Đọc theo âm Hán Việt của người Việt là lạc, còn đọc theo âm của người Trung Hoa là lo, ló, lô. Ví dụ như Lạc Dương, một cố đô của Trung Hoa, khi được phiên âm sẽ là lo yang. Vậy nên âm lo là cách đọc chính xác cho từ lạc. Ông cũng kết luận nếu đọc đúng âm lo, ló, lô và giải nghĩa theo tiếng Việt cổ thì sẽ hiểu đúng bản chất, trong khi đọc theo âm Hán Việt thì sẽ dẫn đến hiểu sai. Chúng ta cần tìm nghĩa của âm này trong tiếng Việt cổ. Trong tục ngữ Việt Nam, cụ thể là ở Quảng Bình có câu cơm mô cho vừa bụng chó, ló mô cho vừa bụng gà. Trong trường hợp này, ló có nghĩa là lúa. Theo thủy kinh chú, giao chỉ có lạc điền, tức ruộng lúa nước, được canh tác theo thủy chiều lên xuống. Điều này chỉ ra rằng chữ lạc ở đây ám chỉ ruộng lúa nước. Nếu chữ lạc không phải là chim lạc mà ám chỉ lo, ló, lô, nghĩa là lúa gạo, và lạc Việt là những người sống bằng nghề trồng lúa nước, vậy loài chim trên trống đồng là chim gì? Trong văn hóa lúa nước của người Việt, trên các cánh đồng thường thấy các loài chim như cò, hạc, chim sẻ, nhưng xét về hình dáng, chim cò và hạc với dáng cao, cổ và mỏ dài có nhiều đặc điểm tương đồng với hình chim trên trống đồng hơn cả. Đặc biệt, hình ảnh chim cò hiện diện rất rõ nét trong đời sống nông nghiệp Việt Nam. Chúng bắt cá, tôm, cua trên đồng ruộng, và thậm chí hình ảnh cò lội ruộng nước đã đi vào ca dao tục ngữ. Cái cò cái vạc cái nông, sao mày dẫm lúa nhà ông hởi cò? Không không, tôi đứng trên bờ, mẹ con cái vạc đổ ngờ cho tôi. Khi nhìn vào trống đồng, hình tượng loài chim bay thẳng đã khiến nhiều người liên tưởng đến câu cò bay thẳng cánh trong ca dao. Hình ảnh con cò còn xuất hiện cả khi đậu trên cành, như thể nó đang nghỉ ngơi. Đôi khi, lông chim bị gió thổi tung, tạo nên hình dáng đặc trưng mà người xưa có thể ghi lại trên trống đồng. Ngoài ra, bộ lông dài của nó có thể đã được người Việt cổ dùng để trang trí, giống như lông chim trên đầu các nhân vật khác trên trống đồng. Tóm lại, có cơ sở để suy đoán rằng hình ảnh chim trên trống đồng có thể là hình tượng của loài cò, một loài chim gần gũi với cuộc sống, đồng ruộng và văn hóa nông nghiệp Việt Nam. Điều này phản ánh sự kết nối sâu sắc giữa con người Lạc Việt và thiên nhiên, đặc biệt là nền văn minh lúa nước. Từ thời xa xưa, người Lạc Việt, những người thuần hóa và trồng lúa nước sớm nhất, đã thờ mặt trời như một vị tổ tiên thiêng liêng. Trong đó cò trắng, loài chim di cư có cuộc sống gắn liền với mặt trời. Vào cuối thu đầu đông, khi mùa gặt kết thúc, cò bay đi tránh rét và trở lại vào mùa xuân, đúng lúc mùa mưa và mùa lúa mới bắt đầu. Hàng ngày, khi mặt trời mọc, đàn cò rời đi kiếm ăn. Đến lúc mặt trời lặn, chúng trở về tổ. Hình ảnh từng đàn cò bay vòng tròn trước khi hạ cánh với bộ lông trắng muốt lấp lánh dưới ánh mặt trời đã tạo nên hình tượng về một loài chim mặt trời trong tín ngưỡng dân gian. Trong truyền thuyết Bách Việt, cò còn được xem là loài chim thần mang theo hạt lúa, giúp con người bắt đầu nghề trồng lúa nước. Nhìn chung, giả thuyết cò là chim được chạm khắc trên trống đồng nhận được nhiều sự ủng hộ về mặt lý thuyết hơn cả. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn chưa có một nhà sử học khẳng định chắc chắn về những giả thuyết này. Điều đó dẫn chúng ta đến giả thuyết thứ 3. Chim lạc là chim hồng hoàng. Thạc sĩ Vương Trung Hiếu lại cho rằng chim lạc có thể là chim hồng hoàng, một loài chim thường sống ở Đông Nam Á, Ấn Độ và Trung Quốc. Ông cũng đưa ra một giả thuyết khác rằng chim lạc có thể thuộc họ chim diệc. Theo Hội Bảo tồn Di sản Chữ Nôm, từ lạc trong chim lạc có thể ám chỉ chim diệc. Tại Việt Nam, các loài này có nhiều tên gọi khác nhau như diệc, vạc hoặc cò, tùy thuộc vào từng loại khác nhau. Nhiều học giả từ Việt Nam và Trung Quốc cũng đồng ý rằng những con chim trên trống đồng có thể là chim diệc, và trên thế giới có khoảng 64 loài thuộc họ diệc này. Tuy nhiên, những con chim trên trống đồng có khả năng là diệc xám, diệc lửa, vạc hay vạc rừng. Đây là những loài chim đã tồn tại ở Việt Nam từ thời xa xưa. Người Việt cổ đã tôn vinh chúng như những biểu tượng của sự chăm chỉ và cần cù, giống hình người nông dân trong nền văn minh lúa nước. Vậy theo quý vị, với 3 giả thuyết này, chim lạc có thể là loài chim nào?